Good morning, chào quý vị. Today is a hot day, so I'm staying indoors with an air conditioner. Trời nóng đó. Be careful. Be careful when on a hot day like today. Be careful with the wind fan. Mấy ngày nóng nhiều, quý vị phải cẩn thận là cái quạt gió. The fan is a very dangerous thing. Cái quạt nó quan trọng. We try to we brought in some fans that are not as noisy, but chúng tôi thì chùa thì xài mấy quạt nó không có ồn lắm. And in particular, you try not to turn on more than the lowest speed. Nhất là không bật cái quạt nó quá lẹ. Because when you meditate, that wind, that draft is not good for you. Lúc quý vị thiền đó, mà cái gió nó thổi mạnh quá là không tốt. You have to avoid the draft. Phải né cái quạt. So preferably, so you too at home, you have to also be careful. Don't sit on front of fan and turn on full speed. Đừng có ngồi trước cái quạt mà don't freeze it and turn on full speed. Đừng có ngồi trước quạt mà nó bằng lè nhất, và đừng bác để nó di động, đừng đứng một chỗ. Okay, because it's very easy to get sick. Rất dễ mà bị bệnh. There is a sickness ghost, có một cái loại bệnh, quỷ bệnh, that will ride on the wind, on the draft, and the stronger the draft, and it ride on the draft and latches onto your body. That's the only way it can enter your body. Có một loại cái quỷ bệnh quỷ mà nó muốn và khiến cái vị bệnh nó phải cần cái gió, nó cưỡi trên gió nó mạnh chừng nào mới xông vào cái cơ thể cái mạnh chừng này nó mới vào được. Okay, so that's why when we meditate, we know better. We try to avoid all sorts of draft when possible. Lúc mà thiền né cái gió. All right. You don't have to believe me. The more you meditate, one of these days you're sitting there and you're feeling so fine with the wind draft and so comfortable, and all of a sudden something hits you. You feel bad. That's an indication that the sickness ghost just entered your body. Cái vị tin thầy cũng sao? Quý vị trong tương lai khi mà vẫn tiếp tục thiền được, có cái duyên tiếp tục thiền, thì nhiều khi đang thiền ngồi rất là sung sướng, cái quạt nó bật rất là mát, bỗng nhiên cái người nó khó chịu, dễ sợ lắm, giống như là ai bị đánh là bị nhập vào đó, thì vì đó mới biết đó là có cái quỷ bệnh nó mới nhập vào cái cơ thể quý vị. Okay, yes sir. That apply to sleeping as well? Sleeping? Yeah, if you're not meditating, you're just sleeping. Sleeping as well. There is that sickness ghost that needs the draft to enter your body. Có một cái loại bệnh quỷ mà nó phải cần cái gió nó mới nhập vào cái cơ thể. They by themselves they cannot enter your body. They have to ride on some kind of draft to enter your body. Okay. And when you meditate, it's much clearer, much easier to sense that. Vì lúc mà có cái loại bệnh quỷ này, nó phải cần cái gió thổi vào cơ thể quý vị nó mới nhập được. Không có gió thổi nó nhập không được. Thành nó chuyên nó thích gặp những cái lúc gió để nó nhập vào quý vị. That's why be careful of the wind draft at all times. Okay. All right. There's some new people today. Welcome. Mấy người mới tới ngày hôm nay. Không biết quý vị tới. You are joining in a meditation practice that is rather hardcore. Những người mới tới thì nhắc quý vị họ biết rằng là cái phương pháp thiền chúng ta đó nó khó một tí.
we for this I know that most of you who learn meditation probably heard about mindfulness meditation. Yes, mọi người mà đa số quý vị chắc nghe tới cái chánh niệm. Yes, mindfulness meditation. Yes, 2, 3. Most of you, right? The new ones. Anyone who meditates will know about mindfulness meditation. Ai mà thiền á, ở cái cũng nghe cái gọi là thiền chánh niệm. Why is that? Tại sao như vậy? Because that's where most Westerners learn the meditation from. Tại vì đại đa số những cái người Tây phương học thiền á, là từ khi học thiền chánh niệm. And the Westerners learn meditation from, và những cái người mình dạy bên người Tây phương mà dạy thiền là learn from the Hinayana monks. Họ là học từ những cái sư phụ mà thiên về nguyên thủy. In Buddhism, the Hinayana meditation is a small vehicle meditation, or Theravada meditation is they teach about mindfulness. Thì đại đa số những người thầy mà nguyên thủy dạy về thiền, dạy về cái chánh niệm. Right? That's all you hear of. They teach you to become more mindful of your breathing. Chánh niệm để cho giữ chánh niệm với cái hơi thở quý vị. And mindful of what you're eating. Đang chánh niệm với cái gì đang ăn. Yes. Mindful with your walking. Giữ chánh niệm với đi bộ. Right. So they have a practice where actually people walk out there. Thì quý vị có nhiều chỗ tới họ tập thiền quý vị bằng cách là đi bộ. Okay. They don't ask you to sit like this, okay? Không biết quý vị ngồi như vậy. Most of them ask you to walk very slowly and be mindful of what you're doing. Những người thì dạy quý vị bằng cách là huấn luyện bằng cách là đi nhiễu, đi rất là chậm, đi mà ý thức được cái từng bước đi của mình. You become mindful every single step you take. Yes? Sounds familiar? It really works. Nó rất có hiệu quả. Okay. Why is it effective? Will someone help me out here? Tại sao nó hiệu quả? Because basically it brings you back to self-awareness. It increases your self-awareness. Nó hiệu quả tại vì thứ nhất á, nó đem quý vị lại, nó giúp quý vị trở về lại cái ý thức của cái cơ thể của mình. You become aware of your body. Yes? Typically, on your normal day, you know where your body are you? You think of outside your body. You worry about everything else but your body. Ngày thường cuộc sống chúng ta đó là chỉ chú ý đến cái bên ngoài, không chú ý bên trong. So we project our attention outside, and we don't pay attention to inside our body at all, to our body at all. Thường chúng ta chỉ chú ý cái ngoại cảnh, không chú ý đến cái cơ thể chúng ta. Am I correct? That's how we live. So when you practice meditation, it's very effective because it reverses the process. Là cái gì mà thiền, when you practice mindfulness meditation, là cái gì tập mà thiền chánh niệm như vậy đó, thì cái gì nó rất hiệu quả, tại nó giúp cái vị trở về lại cái cuộc sống với cái cơ thể mình. And increase, it heightens your awareness, và nó khiến cái vị ý thức được nhiều về cơ thể của mình. Okay, and it increases your well-being. The simple process of being aware of your body increases your well-being. Tại vì cái vị chỉ cần chú ý tới cơ thể quý vị là quý vị sẽ cảm thấy thoải mái, sung sướng hơn nhiều. Okay? Because the mere fact that you slowing the drain of your energy. Tại vì quý vị chú vào cái cơ thể quý vị, ở trong lại cơ thể quý vị như vậy, là quý vị hạn chế lại cái lầu của cái khí lực của quý vị. You're minimizing your chi outflows. Quý vị bớt cái khí bị tản mát. That's what happens. All you have to do when you meditate, whether you sit there at work, quý vị ở sở việc làm,
You should take a break for 1 or 2, 5 minutes. Có thể ngừng lại, ngừng làm việc, nghỉ 2 phút, 3 phút, 5 phút. And you go back to your breathing. You back to inside your body, being aware what's happening in your body. There's all kinds of things you can do. Để có thể làm đủ cách, hay là quý vị có thể trở về hơi thở của mình. Or you can say là I'm emptying my mind, là Shara will teach you. Hoặc là quý vị có thể nói là tôi muốn cái chân óc tôi nó trống lại. I'm emptying my mind. I'm thinking of nothing. Okay? I'm no longer worried about my wife, my family. I'm just emptying my thoughts right now. Mình không nghĩ gì hết, mình chỉ làm trống cái tâm mình lại thôi. That will make you feel better. Will slow down, will reduce your energy leakages. Cái vị chỉ cần làm như vậy thôi, sẽ bớt khí nó bớt tản mát. Okay, it increases your well-being và sẽ cảm thấy thoải mái hơn nhiều. Alright, so that's why mindfulness meditation as taught out there is very effective. Vì vậy cái cách phương pháp thiền mà thiền chánh niệm đó là nó rất hữu hiệu. It's very effective. That's why it's so popular. Và nó rất là thịnh hành. Agree or disagree? Okay. So we can compete against that. Nên chúng tôi không thể nào cạnh tranh với cái đó được. Okay. If it works, keep it. Okay. There's nothing wrong with that. Cái gì mà nếu có hiệu quả thì quý vị cứ tiếp tục làm như vậy. It's perfectly okay. Okay. Our practice is a Mahayana meditation. Cái thiền chúng tôi dạy là cái thiền tông của Đại Thừa. We rarely teach about mindfulness. Chúng tôi ít khi mà dạy về chánh niệm. I don't know why. Why not? Thầy không biết tại sao. Because my master never taught me why that he doesn't teach about mindfulness. Tại sư phụ thầy không bao giờ giảng tại sao không dạy về thiền chánh niệm hết. What do we teach? To be honest with you, I first started, I was confused like heck. I didn't know what our Mahayana meditation was about. Thầy phải thú thật với quý vị, khi bước đầu thiền, thầy rất là hoang mang. I didn't know what Chan meditation is. Không hiểu là cái thiền Đại Thừa là cái gì hết. All I knew is that it's not mindfulness meditation. Chỉ biết cái là nó không phải là thiền chánh niệm thôi. That's all I know. Okay. And the second thing I know, cái thứ nhì thầy biết là is that I'm supposed to endure the leg pain. Cái thứ nhì thầy biết là chỉ muốn phải biết nhận cái đau cái chân thôi. That's all I know. Okay. Why you have this smirk on your face? Huh? That is exactly Mahayana meditation. Let me tell you. Cái đó đúng là thiền Đại Thừa. Yes. The mindfulness, the master that you explained, do they increase samadhi level too? Is that? Mindfulness as the way that the Westerners teach it is the wrong mindfulness. That's why I never heard my master or the Mahayana teachers teach it. Thì thật á, cái cô đã hỏi thầy mới phải trả lời cho cái gì là cái mà chánh niệm mà các bên người Tây phương dạy, hoặc mấy thầy mấy cô cái thời đại này dạy đó, cái chánh niệm sai lầm. It's a wrong kind of mindfulness. It's a low level kind of mindfulness. It's erroneous mindfulness. It's not real mindfulness at all. Cái mà chánh niệm mà người ta dạy đó không phải thiệt sự không phải là chánh niệm. Okay, and that's why in Mahayana we never teach it that way. Bởi vì cái bên thiền chánh tông chúng tôi không dạy thiền như vậy. It's wrong kind of meditation. Thiền như vậy là thiền sai lầm. Yes, sir. Well, you said it was effective. So how can it be wrong but effective? Just because it's effective doesn't mean it's the right thing. Yes.
Hôm nay ông hỏi, someone asked me, but you said it's effective. How can it be so bad? I say it could be better. Có người hỏi bắt chẹt thầy ngay, thầy mới nói, thầy mới mì nói cái nó rất hiệu quả, tại sao thầy lại bây giờ thầy nói là cái đó thầy là chỉ trích nó, thầy nói là hiệu quả không có nghĩa là mình phải làm như vậy. Thiền đại thừa nó hiệu quả hơn nhiều. For the same amount of meditation, the way you practice is the way they teach you. You do the same thing, you endure the leg pains. You get so much more out of it, many fold. Cái khác biệt như vậy, thưa quý vị. Nếu quý vị chỉ ngồi mà theo cái chánh niệm mà những cái phương pháp mà mấy thầy mấy cô mà dạy cái gì đó, thì cái hiệu quả đó, cái kết quả nó không bằng quý vị ngồi đó mà nhận cái đau cái chân này. The simple fact that if you sit there and you endure the leg pains, okay, you get so much more out of it. Even though you endure less, if you sit even less, you get a lot more out of it. Quý vị có thể ngồi ít hơn, nhưng đều ngồi yên hơn ngồi chánh niệm, thì quý vị vẫn được nhiều hơn. For example, give an example. Okay. When I first started practicing as a monk, as a novice, lúc bắt đầu thầy tập thiền đó, là còn sa di đó, I went to this group here at Berkeley Monastery. Có cái nhóm they practice the mindfulness meditation, họ tu thiền chánh niệm, and many of them sit in a chair. Sound familiar? Huh? Rất nhiều người ngồi trên cái ghế. So they sit in a chair there and they practice mindfulness, the breathing. Họ ngồi đó họ quán hơi thở của họ. Okay? And they're very peaceful and they're very happy. Họ rất là thoải mái, rất là thích thú. So it's effective. Yes? Có hiệu nghiệm. But if you were, instead of doing that, you sit and you cross your legs, thay vì ngồi ngay cái ghế như vậy, don't lean back, đừng có dựa cái lưng, đừng có dựa cái lưng, thiền đừng có dựa cái lưng. See, I don't dare teach people this because they get offended, they get upset. Thầy không dám dạy nhiều, thầy dạy nhiều quá cái vị thiền lâu quen này, quý vị không thích thiền, rất bất mãn, trở thành bất mãn. When you meditate, you avoid leaning back against this. Why is that? Quý vị ngồi thiền đó, né dựa lưng sau. Tại sao như vậy? You fall asleep. It's so easy to fall asleep. Rất dễ là ngủ gật. My students is a special case. You see my students sit there in front of you and they fall asleep anyway, that's a special case. Học trò thầy thấy mà ngồi mà họ không dựa lưng, họ ngủ gật như thường, đó là cái trường hợp đặc biệt, ngoại lệ. Okay, there's always exceptions, but in general, if you meditate, avoid leaning against your back against something. Cái đầu tiên hết quý vị nhớ là thiền là né, đừng có dựa vào cái gì. It makes you fall asleep. That's all it does. It makes it much easier for you to fall asleep. Dễ ngủ gật hơn nhiều. Okay. And number two, you sit there and you become comfortable. Quý vị ngồi mà thoải mái như vậy đó. Okay. Being comfortable doesn't mean that it increases your concentration, does it? Ngồi mà thoải mái đâu có nghĩa là khiến quý vị chú tâm nhiều hơn. Meditation practice is designed to increase your concentration. You do not improve in meditation unless you increase your concentration. Cái thiền, quý vị thiền á, là để tập cái sức tăng trưởng sức chú tâm của quý vị. Và nếu quý vị thiền mà không tăng trưởng sức chú tâm thì quý vị đang bị kẹt. If you meditate and you're too comfortable, and in the process of being comfortable, it tends to make you, it prevents you from increasing your concentration. That's what the problem is. Quý vị thiền mà thoải mái đó,
nó kẹt ở chỗ đó là khiến cái vị không tiến bộ được nữa, nó không, cái sức chú tâm cái vị nó không tăng trưởng được nữa, là cái vị đang bị kẹt. You being stuck, you're spinning your wheels, that's all you're doing. You're wasting time, precious time out of your life. Tại cái vị đang phí cuộc đời của cái vị. Instead, if you were, instead of sitting in a chair, comfortable chair, I'm not saying that there's some always special cases, okay? Rất có nhiều ngoại lệ, nhưng đều thầy nói thông thường, mọi người thông thường, you much better off crossing your legs and enduring the discomfort. Khi vị ngồi mà chịu khó xếp bằng cái chân, mà chịu khó nhận cái đau đó, it will increase the concentration. Tự động nó sẽ tăng trưởng sức chú tâm quý vị, automatically, tự động. You have no way of getting stuck. Quý vị không thể nào bị kẹt được hết, because it becomes more painful the longer you sit. Yes, tại vì ngồi càng lâu nó càng đau chân. That's a sign right there. As the pain increases, so does the concentration. Khi vị càng đau, nó càng thêm đau, càng đau nhiều hơn, thì sức chú tâm quý vị càng được tăng trưởng. That's how simple it is. Then you get a lot more out of your sit. Thì quý vị đang tiến bộ, lợi ích hơn nhiều. You see that? So instead of being comfortable, sitting there and comfortable for an hour, you just stuck. Quý vị ngồi 1 tiếng đồng hồ, half an hour, you stuck. You level off. Yes, your concentration, you go back to your body, you become more comfortable, but then you keep at its level, that's it. Nên quý vị, thực sự quý vị ngồi mấy ghế như vậy, ngồi thoải mái như vậy, êm ái như vậy, thực sự quý vị đúng cũng tăng trưởng sức chú tâm một tí. The mere fact you bring back to your awareness, back to your body, okay? You increase the concentration, yes, because when you pay attention outside, you are being scattered. Okay? Tại chú bên ngoài á, là tâm quý vị tán loạn. Trở về lại cơ thể quý vị là quý vị tăng trưởng sức chú tâm quý vị. Okay? Nhưng đều nó không tiến bộ, nó chỉ giữ được cái chừng đó thôi. Okay? Because the way they teach you mindfulness meditation is to encourage you to seek that comfort. Yes? Tại vì những người thầy mà dạy cái vị chánh niệm đều là khuyến khích cái vị là khen ngợi, ca ngợi cái thoải mái, cái sung sướng đó. They praise it. They said it's wonderful. You can feel so much better. Okay, it makes you feel good when you practice mindfulness meditation. Tại những người thầy dạy thiền như vậy, họ dạy ca ngợi cái sung sướng, cái thoải mái của khi cái vị thiền chánh niệm. Yes, and that's not meditation. Cái đó không phải là thiền. Pure meditation is to increase your concentration power. Cái thiền mà đúng, thiền chánh tông đó, là cái thiền để giúp quý vị phát triển cái sức chú tâm của mình. You're not supposed to be stuck. Quý vị không nên bị kẹt lại. Just like you become a millionaire. Okay, những cái vị trở thành triệu phú. I know very few millionaires who says, I'm happy here. And, I don't want any more millions, right? Những cái vị trở thành triệu phú mà rất ít người triệu phú thầy biết, nó nói thôi 1 triệu là đủ rồi. We want more millions, right? Absolutely. Same thing. Why would you want to settle for that comfortable feeling alone? Là từng như quý vị lúc thiền cũng vậy. Tại sao quý vị cái đòi cái thoải mái sung sướng đó thôi? That's wrong. Because when you seeking the comfortable feeling, tại quý vị truy cầu cái thoải mái, cái sung sướng đó, okay, you are telling yourself it's okay to be stuck here. Nói cách khác là cái vị nó tự cho phép mình ngừng lại, không tiến bộ. You no longer are making progress. You are peaking out. That's it. Hết sức rồi. Okay? And it's not a good thing for you. Tại vì cái đó không tốt. Why not? You're wasting time. Time is too precious. Time out of your life is too precious to be wasting it
getting stuck. Tại cái là tốn thì giờ cuộc đời của mình. Alright? So that's why we don't teach it that way. Bởi vì chúng tôi không có dạy những cái cách thiền như vậy. Okay? It's a wrong form of meditation. It's not the way that our original teacher, the Buddha, taught mindfulness meditation. Tại vì cái bên khi mà Đức Phật mà dạy về cái thiền chánh niệm đó, Ngài không dạy như vậy. He didn't teach that way. It's only later his students who don't understand meditation anymore would teach it. Từ sau này học Phật tử, đệ tử của Đức Phật mà không hiểu mới dạy như vậy thôi. Those who understand never teach it that way. These people who understand, those accomplished meditation masters, they never teach it that way. Những cái vị mà thiền sư đắc đạo rồi không có dạy như vậy. Okay. All right. So the Chan meditation we're teaching is meditation, the kind of practice that stresses self-improvement. Cái thì như tôi dạy là cái mà chú trọng về cái sự tiến bộ. Okay. What is self-improvement? Tiến bộ là nghĩa là sao? How do you improve? Làm sao tiến bộ được? What? I can't hear you. The health, your health. Mạnh khỏe hơn. Your health. Oh, you become healthier. Yes. Your improvement, as you improve meditation, your health improves. That's automatic. Khi cái vị tiến bộ cái thiền là sức khỏe cái vị sẽ tăng trưởng. Đó là tự động. It's automatic. There's a reason behind it. Now we don't teach you or we don't explain to you until you become a Chan teacher. Cái đó có cái lý do đàng hoàng mà chúng tôi không dạy cái vị cho tới khi cái vị trở thành thiền sư. Then you naturally understand it. Then you feel, I don't need to explain it anymore. Then you don't explain it either. Sau cái vị trở thành thiền sư mà hiểu được cái đạo lý đó rồi đó, cũng cảm thấy là không cần giảng nó luôn nữa. You see? Because this is not a sales pitch. Okay, so your health improves. What is self-improvement? Your samadhi level increases. Your concentration, power increases. Cái sức chú tâm cái vị, cái định lực cái vị nó tăng trưởng. That's improvement. Yes, correct. What else? Less afflicted. Bớt phiền não. You have fewer afflictions, meaning you have pure. Có nghĩa cái vị bớt phiền não, có nghĩa cái vị thỏa mãn sung sướng hơn. What else? You have less thoughts. Fewer thoughts. Bớt suy nghĩ. That's correct. For example, I forgot about one thing. I'm nhắc cái vị. And let me backtrack a little bit. What is health improvement? Cái sức khỏe nó tiến bộ là sao? Let me give you an idea what health improvement really means. Nói cái vị biết là cái sức khỏe nó tăng trưởng nha. Your body become indestructible. Cái cơ thể cái vị nó trở thành kim cang. It becomes something called Vajra. Vajra. These Chan masters, they have Vajra bodies. Họ tu thiền đến cái độ họ biến cái thân họ thành cái thân kim cang luôn. They're indestructible. Yeah, I know it's the first time for you first timers. You say, wow, geez, these guys, this is too much. Of course, it's beyond your wildest imaginations. What you're capable of doing with your meditation practices. So if that's possible, I ask you, why would you settle for anything less than that and waste your time with meditation? That's why we don't teach it that way. We don't want you to waste your time. Bởi vì cái vị thấy cái thân cái vị trở thành thân kim cang, nó gọi là bất hoại. Cái vị thiền trình độ như vậy đó. Tại sao cái vị nếu có thể làm được cái phương pháp dẫn cái vị tới cái cảnh giới đó, tại sao phí thì giờ cuộc đời mà làm cái gì?
Vì vậy chúng tôi không dạy những cái phương pháp mà thiền mà thoải mái đó. Cái đó là phí thì giờ cuộc đời. Okay. All right. So you will become indestructible. Quý vị trở thành bất toại. What does it mean indestructible? Kim cang nghĩa là sao? I bet no one knows, but let me. $5 if anyone gives me the right answer. Người này kéo giải thưởng lại $5 nếu ai trả lời đúng. I used to lose. I've been losing my shirt. Okay. I used to bet $100 and I've been losing. I owe like $700, right? Đức thầy cứ cá $100, cái nợ $700. I still owe $700. So now we lower the price a little bit to make it more affordable. $5. Anyone? What does when people talk about when the time people talk about Vajra Body, what does it mean? Khi mà đến đại thừa nói cái thân kim cang nghĩa là sao? Yes, Jim. Body with no outflows? Cơ thể nó không có lậu. Yes, but not what I'm looking for. Yes, anyone else? Thân kim cang nghĩa là sao? It's indestructible. Vajra is the hardest substance in this universe. Cái kim cang là một cái thân, một cái thể chất mà nó không có nào nó cứng hơn được. Nothing is harder than this substance. It's even harder than diamond, as you know. Cái kim cang nó còn cứng hơn kim cương nữa. Okay? So what is Vajra Body? Cái cơ kim cang, thân kim cang là cái gì? Anyone? Yes, Brady. That would probably mean that your body would not succumb to normal infirmities, sicknesses, and health issues that would weaken otherwise a lesser strong body. $2. Very close. Very good. Okay. Okay, I owe you two. See, I told you, I always lose when I bet. Này cái thua hoài, muốn là cá là thua hoài. Vajra Body means that your mind is unmoved. Kim cang là có nghĩa là cái tâm quý vị nó bất động. They can attack you. They can break your arm. They can hurt you, okay, physically. But your body is totally, your mind is totally unmoved, unimpressed, unaffected. Thân kim cang này có nghĩa rằng là mặc dầu nó chặt cái tay quý vị ra, nó xẻo cái tay quý vị, cái óc quý vị nó vẫn không phiền não như thế. That's what it means. Remember the samurais? Nhớ mấy cái samurai bên Nhật không? They're scary because họ rất là đáng sợ because they're not afraid of death. Họ không có sợ chết. They would die gladly to protect their honor or their lords. Họ sẵn sàng chết để mà bảo vệ cho cái thể diện của họ, hoặc là bảo vệ cho cái ông chúa của họ. They're the most scary warriors because they are not afraid of death. Họ rất đáng sợ tại vì họ không sợ chết. Okay? They're not afraid of death at all. That's why they're very scary. You have to kill them in order to stop them. Nên quý vị phải muốn chặn họ lại, phải giết họ mới chặn được. Because they keep on coming at you. Họ tới tấn công quý vị hoài. Okay? So this Vajra Body is even more scary than the samurai spirit. Cái kim cang nó còn đáng sợ hơn là cái người samurai. Why is that? Because this Vajra Body here will keep coming at you lifetime after lifetime.
Tại vì cái thân kim cang này, cái người có thân kim cang sẽ tới tấn công quý vị đời đời kiếp kiếp luôn. Then you cannot stop them. Lifetime after lifetime. Okay. More than that, nó còn nhiều hơn nữa. Actually a lot more. The other half, Brady, is not physical. The other half is the invisible part that's indestructible. The destructible part is only the body. The other half is the invisible. That's the most scary part. Everything in the world has two parts, visible and invisible. Cái thế gian này có hai cái phần. Phần quý vị thấy được, phần quý vị không thấy được. Okay? What you're seeing only right now, what you're very attached to is a visible world. Cái quý vị đang chấp vào là cái chấp vào cái thế giới mà hữu hình. There's the invisible world. Okay? Có cái thế giới vô hình. That most people say, I don't know about that. Most scientists will question that. But we all know that's real. The invisible world is real. Ai cũng biết rằng là thế giới vô hình nó thật. Tại sao? Why is that? It's feelings. Example, your feeling is invisible. Yes? Cảm giác cái gì nó vô hình. Your mind is invisible. Óc cái gì nó vô hình. The scientists don't know what it is yet. Những người khoa học gia chưa biết đó là cái gì hết. Am I right? Am I right? The wisest scientists, the smartest scientists don't even know what a mind is. Không, những người khoa học gia mà nổi tiếng, giỏi nhất cái thế gian này, không ai biết cái tâm quý vị là cái gì hết. No one knows. It's invisible, right there. Why? What makes us be who we are? We don't know. It is a mind here that controls everything. We don't even know what it is. Sự thật á, không ai biết óc của quý vị tại sao mình trở thành con người. Mình có cái óc này, không ai hiểu cái óc tại sao nó hoạt động. Tại sao mình có những cái hành động của con người. Your mind it determines your human nature and no one knows what it is. Óc quý vị thiệt ra không ai biết óc quý vị ra sao ấy. Thành là không ai hiểu được cái thế giới vô hình. That's why no one understands this invisible world. Okay? Okay, how am I going to get out of this? And that's a nice thing about lecturing about chat. You take chances. And then if it doesn't work, I say, oops, forget that. Okay, so improvement is that the reason I mentioned Vajra because you practice meditation, you can go very very far. It takes you very far. Thành ra cái lúc mà thiền đó, don't settle for small things. Thầy khuyên quý vị đừng có chấp nhận những cái kết quả nhỏ mà nó không bao nhiêu ấy. It's insignificant. You know, this good feeling you sit in a chair, that's nothing at all. Những cái cảm giác mà thoải mái cái vị ngồi trên ghế đó nó thiệt ra nó không có bao nhiêu hết, không có gì mà đáng. Whereas if you are willing to endure the discomfort, ngược lại nếu cái vị mà chỉ có nhận cái đau khi mà ngồi xếp bằng cái chân đó, you get so much more out of it. Cái vị sẽ được được nhiều hơn. So much more that we care to describe to you, because we think you are not as petty. Chúng tôi không nói nhiều về những cái lợi ích đó, tại vì chúng tôi nghĩ cái vị cao thượng hơn nhiều. Seriously, it is so much more than we care that we can talk about. Nó có nhiều cái lợi ích quá đi, thành chúng tôi không muốn nói. We let you discover it yourself. Chúng tôi để cái vị tự khám phá này. All it takes for you, the price you have to pay is to endure the discomfort. Và cái vị khám phá rồi với điều kiện là cái vị phải chịu nhận cái đau đó. Okay, it becomes clearer if you're willing to endure it. Nó rõ ràng hơn khi cái vị sẵn sàng nhẫn chịu. Okay?
So mindful self-improvement is all those things, and cái tiến bộ ở trong tất cả những cái mình nói vừa qua. Okay. And what else is self-improvement? Master Xian Jie. Tiến bộ là gì nữa? Nó thể hiện nhớ. Tiến bộ là từ bi hơn. Yes, that's also true. You become kinder and more compassionate to the people around you. Cái vì tự động trở thành từ bi hơn với những cái người xung quanh mình. Okay. What else? Yes. Become less selfish so you can help other people without wanting anything. Bớt ích kỷ, you become less selfish and you become more generous and you're willing to help. Cái vì trở thành bớt ích kỷ hơn và trở thành rộng lượng hơn và sẵn sàng giúp những người khác. There's something else, I wanted to say but I forgot because I got sidetracked the last half hour. Có cái gì thầy muốn nói nhưng mà thầy quên phức rồi. All my lectures are not prepared, by the way. Thầy nói, I open my mouth and I look at your face and I follow your face. Dạ mấy bữa này là thầy mở miệng nói xong nhìn cái sắc mặt cái gì mà nói tiếp thôi chứ còn and totally unprepared. So when like when I started talking and then Mark starts making grimacing and then I change topic. Okay, does anyone have any questions? Ai có thắc mắc gì không? Do not be afraid to endure the discomfort. Okay, là cái vị tôi khuyên cái vị đừng có ngại là những cái đau. All we ask of you is endure a little bit more each time you meditate. You get so much more out of it. Okay. Mỗi lần cái vị mà nhận như vậy, nhận thiền mà nhận thêm một tí nữa thì sẽ tiến bộ. Self-improvement is very can be measured by your ability to endure a little bit more every time you meditate. That's how I define self-improvement. Thầy định nghĩa cái tiến bộ là mỗi lần quý vị thiền, quý vị có thể nhận hơn được một tí nữa. Endure a little bit more. Whether it's your physical discomfort, hoặc có thể là nhận cái khó chịu của cái chân quý vị, or the discomfort in your mind, hoặc như cái óc quý vị nó khó chịu. Okay, you wanna quit, quý vị muốn bỏ cuộc. Don't quit. Sit a little bit longer. That's also enduring. Thay vì nghỉ sớm, ngồi lâu hơn một tí, đó là tiến bộ. Okay? Bless you. Okay? And if you improve, mà nếu quý vị tiến bộ, then you will be able to handle the stress better. Cái vị mà tiến bộ như vậy, cái vị sẽ có thể đối phó với cái căng thẳng của tinh thần nó dễ dàng hơn. Okay. To the point where in Chan, tới trình độ mà khi mà quý vị thiền không có, you have some Chan skills, quý vị có cái công phu thiền. Okay. It will take you it takes you very quick. You can eliminate your stress instantaneously. Quý vị có thể xóa bỏ được cái căng thẳng tinh thần ngay lập tức. Why is that? Is it bragging? Cái đó là hơi khoe khoang là sao? What is stress? Rachel, what is stress? Căng thẳng tinh thần là cái gì? It's the mind's interpretation of external events in a negative and self-harming way. How am I going to touch that? Can we say it in a way that's easy to understand, that we don't have to pay for? It's your mind tensing up.
Cái stress chỉ là cái óc cái vị đó, cái tâm cái vị nó gồng lên. That's all it is. Your mind freezing, panicking. Óc cái vị nó gồng lên, nó cứng lại, nó cứng đơ đi. You don't know what to do. You panic. Hoảng sợ. Okay? So, if you have meditation skills, nếu như quý vị có cái công phu thiền, you can unfreeze your mind, you can get rid of your stress instantaneously by unfreezing your mind. It's that simple. Nên cái vị thiền, cái vị mà có công phu thiền, cái vị sẽ xóa cái căng thẳng tinh thần ngay lập tức. Bằng cách nào? Bằng cách đừng để óc mình nó cứng, thì mình gỡ nó, không cho nó cứng nữa. Nó giản dị như vậy. You unfreeze your mind. That's all you do. And that's in Chan meditation. There is an expression for that. You drop it. You drop it. Xả nó thôi. Whatever you're worried about, whatever stresses you out, you drop it. You're able to mentally drop it. Tự động. Cái gì nó khiến cái vị căng thẳng tinh thần, cái vị có thể có khả năng xả ngay lập tức. Xả cái tâm cái vị. That's all it takes. Why can't you do it? Somebody is thinking, ai đang nói, tại sao tôi làm không được? Why not? You don't have the wisdom. You don't have the wisdom. Không có trí huệ. You cannot drop it because you're attached to it. Vì xả không được tại cái vì chấp vào nó. You attach to it, that's why you refuse to drop it. Cái vì chấp vào nó thành cái vì xả không được. That's all it takes. If you're able to let go of that attachment, then you can drop it just like that, right? You know, I used to drop the mouses, and I realized it's so expensive. So and I have new attachments. As an example, lúc trước thầy chuyên môn biểu diễn bằng cách là thả cái con chuột này, cái khám phá này con chuột nó hư hết. Bây giờ sợ không dám xả nữa. So bây giờ có cái chấp trước mới. I discovered a new attachment. You see, every time I look at this mouse, I say, wow, I'm attached to a mouse. Okay? So you cannot, you have this attachment. You have this fear of loss. Okay? Cái gì sợ bị thiệt thòi. Okay? Whereas if you somehow allow your mind, yourself to accept that loss, to accept the pain, then you no longer are afraid. Your mind will unfreeze. Là cái vị mà sẵn sàng chấp nhận cái thiệt thòi, chấp nhận cái khổ, thì cái óc cái vị nó không còn cứng nữa. And it takes practice. Và cái đó nó cần cái sự luyện tập. You cannot talk about it. Không thể nào nói được. You have to face your attachments one after another. Phải tập nhìn cái chấp trước của mình từng cái nữa. It's a lot of hard work. Nó rất nhiều cần phải làm việc. What choices you have? Nếu quý vị không làm thì quý vị có sự lựa chọn gì? Who's going to let go your attachment for you? Nếu quý vị không bỏ những chấp trước, ai bỏ cho quý vị bây giờ? Each attachment, by the way, một cái chấp trước quý vị đó. You know what one attachment, each attachment is? Quý vị biết một cái chấp trước là gì không? Would you like to know the truth about each of your attachment? Quý vị muốn biết cái sự thật giữa mỗi cái chấp trước quý vị có không? Would you like to know? Yes. Would you be willing to pay for it? Yes. Can we erase that? Each attachment is sickness. Mỗi chấp trước là một cái bệnh của quý vị.
each attachment, okay, is a supply line for your illness. Mỗi chấp trước á, là cái đường dây tiếp tế cho cái bệnh của quý vị. Think about that. Meditate on that. The more you hang on to your attachment, the sicker you become. Cái vì mà càng bám vào cái chấp trước của mình á, thì càng bệnh thêm. Conversely speaking, nói một cách khác, if you let go of your attachments, then you become healthier. Quý vị nói ngược lại, nếu quý vị bỏ chấp trước của mình thì quý vị sẽ khỏe mạnh hơn. That includes attachments too. This includes all kinds of attachments. Đủ cái loại chấp trước đấy. In particular attachments to your children. Đủ loại chấp trước này. Ví dụ chấp trước con cái mình. Yes. To your wife. Chấp trước vào vợ mình. Yes. So do we then become unemotional? Như vậy chúng ta không còn tình cảm nữa hả? We don't care anymore. Mình không có màng nữa hả? Không có thương người ta nữa. So we don't love our children anymore. Có nghĩa là mình không thương con cái mình nữa hả? Is that what it means? Có phải như vậy không? No. Then what is it? How can you drop your attachment to your children and not love them? Sao mà không chấp trước con mình mà không thương nó được, mà còn thương nó được? How can you drop your attachment to your children and yet still love your children? Is it possible? Talk to Mary Jo about it. Huh? Is it possible? Yes. No. See, it's not possible. It's less attached but not completely detached. It turns out, if you can really truly drop your attachment to your children, you actually love them more. Sự thật nếu quý vị có thể xả được cái sự chấp trước với con cái, vợ chồng mình, thì quý vị thực sự thương người ta, có thể thương người ta nhiều hơn. Think about it. You will end up loving them more. Vì sao quý vị thương người ta nhiều hơn? You appreciate them more. But then time is up. We should go to lunch. Tới lúc mình tới ăn nhiều ăn trưa rồi. You know, I'm not attached to the lecturing to you. Em không chấp và nói pháp cho quý vị nghe. Okay. Any questions? Final questions? Ai thắc mắc gì không? If not, then let's go have lunch. Nếu không, mời quý vị đi dùng trưa. Sounded laughing, but I realized, well, shout out.